Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái chuyên đề mà khá nhiều các bạn ở bậc trung học cơ sở mình quan tâm. Đó là so sánh phân số. Trước khi bắt đầu cái chuyên đề này thì ở đây mình nhắc lại một số cái vấn đề cốt lõi. Các bạn làm bài cho nó chuẩn nha. Thứ nhất là những cái thứ tự ưu tiên khi mà làm toán này, trong cái dấu ngoặc. Rồi, tiếp theo đây là gì các bạn? Nhân chia, gấp nhân, gấp chia. Và cuối cùng là cái cộng và cái nhân. Đó, vấn đề cốt lõi ha, tức là thứ tự ưu tiên của mình nha. Cái thứ hai nữa, khi các bạn có một cái phân số nào đó, hoặc là các bạn A mà nhỏ hơn B, A nhỏ hơn B, thì sao các bạn? Khi các bạn đưa cái dấu trừ ra thì mình sẽ ứng với cái gì? Là trừ A nó sẽ lớn hơn B nha. Một cái vấn đề nữa, khi các bạn này có những cái phân số như thế này nè, trừ A chia cho B thì sao? Nó cũng bằng là cái gì các bạn? Là A chia cho trừ B, và cũng bằng là trừ của A trừ B ha. Điều kiện đây là B phải khác không rồi nhé. Đó. Chứng minh cái này thì cũng đơn giản thôi, không có gì. Không. Bây giờ nè, ta có nè, trừ A chia cho B. Rồi các bạn dựa vào cái tính chất làm sao? Tức là sao? Mình nhân cho cả tử và mẫu với cùng một số nguyên nha. Như vậy thì bằng gì đây? Đây là cái gì? Trừ A, bây giờ mình tiến hành nhân cho trừ 1, ở dưới cũng vậy. B nhân cho trừ 1, như vậy thì ở đây các bạn bằng gì? Trừ A thì nó sẽ là A chia cho trừ B nha. Rồi như vậy cũng tương tự, trừ A nè chia cho B nè. Đó. Thì các bạn bằng ở đây là gì đây? Đó là trừ 1 nhân cho A chia cho B, hay là nói khác trừ 1 mình đưa ngoài, tức là trừ của AB nha. Đây là những vấn đề cốt lõi để trước khi mình đi vào cái phần chuyên đề của mình, đó là so sánh phân số nha. Thì lại nhắc lại sơ cho các bạn thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào vấn đề nha. So sánh phân số thì mình có rất là nhiều cách. Bây giờ mình đi từ dưới lên, mình sẽ có gì? Cách 1 là gì đây? Nhân chéo. Rồi bây giờ ứng với mình có phân số gì? A chia cho B, và cái phân số là C chia cho D. Điều kiện đây là BD phải khác không nha. Mình tiến hành nhân chéo với đó nè, tức là gì? AD nè và CB. Sau đó mình so sánh hai cái này ha, từ đó mình suy ra được kết quả là nha. Rồi mình đi một cái ví dụ mình có cái phân số gì đây là 2/3 và 5/7 nha. Để so sánh hai phân số này thì các bạn làm gì? Ở đây mình có là gì đây? 2/3 nè, phân số 5/7 nè, tiến hành nhân chéo lên, tức là gì đây bạn? Ở đây là mình 2 nhân cho 7 nè, ở đây là gì? 5 nhân cho 3 nè. Kết quả của cái này ra bằng bao nhiêu đây? 14. Kết quả này bằng 15. 15 lớn 14. Như vậy mình suy ngược lại. Ở đây là kết quả bài toán ha. Từ đó mình sẽ suy ra là cái gì đây? Kết quả là cái gì các bạn? 2/3 nó nhỏ hơn 5/7 nha. Đó là pháp nhân chéo. Nhưng mà phương pháp này các bạn nhớ để ý nha, đối với mấy con số lớn thì mình phải cẩn thận nha. Chẳng hạn như các bạn có phân số nè 2024 chia cho 2025, và cái phân số kia là gì? 2025 chia cho 2026 đi. Đó. Khi các bạn thực hiện nhân chéo nè thì mình sẽ có là gì đây? 2024 nè, mình nhân cho 2026 nè, chéo rồi ha. Bên kia là gì? 2025 mà mình nhân cho 2025. Thì sao các bạn? Con số này nó lớn, các bạn làm vẫn được nhưng mà nó lâu nha.
đụng những con số mà nó còn lớn hơn nữa thì các bạn lại còn lâu nữa. Bởi phương pháp này sao, nhân chéo nó chỉ thích hợp đối với mấy con số nhỏ thì nó rất là nhanh nha các bạn ha. Rồi bây giờ thì chúng ta đi đến cách 2. Đó là cái gì? Các bạn sẽ dùng cái phân số trung gian. Bây giờ các bạn có hai phân số nè, A chia cho B và cái phân số gì nữa, C chia cho D ha. Đây điều kiện nè, BD khác không nha. Rồi như vậy thì sao, mình dùng cái phân số trung gian là gì? Đây là cái phân số trung gian. Mình có gì đây? Đó là A chia cho D, A chia cho D, hoặc là gì? C chia cho B. Nhưng mà các bạn dùng cái phân số trung gian này, các bạn phải cẩn thận một cái điều kiện như thế này. Đây là điều kiện để khi mình sử dụng. Đó là cái gì các bạn? Hiệu của tử và hiệu của mẫu nó phải trái dấu nhau. Tức là A trừ cho C và B trừ cho D phải là gì? Phải trái dấu. Còn khi các bạn trùng dấu thì các bạn sử dụng không được. Không phải không được mà các bạn sẽ bị rối thêm nha. Rồi đó là cái điều kiên quyết này ha. Rồi các bạn, bây giờ mình thử một cái ví dụ để các bạn thấy nha. Ví dụ nè, ví dụ mình có phân số là gì? 12 phần 49 và 13 phần 47 nha. Thì mình để mình thấy nè, ta thấy nè, cái gì đây? 12 trừ 13 thì nó bằng trừ 1 nè, 49 trừ 47 bằng 2, là hai cái nó trái dấu nha. Rồi bây giờ sao, mình áp dụng cái phân số trung gian. Bây giờ áp dụng cái trường hợp này ha. Bây giờ áp dụng đây, các bạn thấy nè, ta thấy nè, 12 49, 13 phần 47, A chia cho D ha. A chia D là gì các bạn? A nè chia cho D nè, tức là nhiêu? 12 phần 47, 13 phần 47. Như vậy từ đây các bạn thấy sao? Tử để giống nhau ha. Như vậy sao? Mẫu nó càng nhỏ thì phân số sẽ càng lớn nha. Như vậy từ đây mình suy ra. Rồi mẫu giống nhau, như vậy sao các bạn? Tử càng lớn thì nó càng lớn. Từ đây các bạn suy ra sao? Suy ra mình có là 12 phần 49 nó nhỏ hơn 13 phần 47 nha. Rồi bây giờ cũng áp dụng cái cách này, mình sử dụng C chia B coi nha. Rồi các bạn cũng viết vô 12 phần 49, 13 phần 47. Ở đây phân số trung gian nó là C chia cho B, như vậy là 13 phần 49.
Các bạn nhìn thấy sao? Mẫu giống nhau nè nha. Như vậy sao? Tử nó lớn hơn cho nên nó lớn hơn ha. Rồi tử giống nhau, mẫu nhỏ hơn cho nên phân số nó sẽ lớn hơn ha. Từ đây mình cũng suy ra được cái điều gì đây? 12 phần 49 nhỏ hơn 13 phần 47 nha. Như vậy thì cái cách này á, các bạn dùng phân số trung gian A chia cho D hoặc là C chia cho B, cái này cũng được hết. Nhưng mà cái điều kiện các bạn là phải là A trừ C và B trừ D nó phải trái giống nhau nha. Bây giờ mình thử là một cái ví dụ mà nếu mà nó cùng dấu thì sao? Đây, ví dụ mình có hai phân số là gì? 2/3 và 3/5. Đó, người ta thấy sao? 2/3 bằng -1, 3/5 bằng -2. Đây, hai cái nó cùng dấu nha. Bây giờ mình thử mình làm giống như vậy coi ha, phân số trung gian ha. Rồi bây giờ A chia D mình có cái gì đây? Mình viết lại 2/3 nè, 2/3 nè, ở đây là 3/5 nè, trung gian của nó A chia D, A chia cho D tức là 2/5 nha. Rồi tử giống nhau, mẫu nhỏ cho nên nó lớn, mẫu giống nhau, tử lớn cho nên nó lớn. Như vậy thì các bạn sẽ đưa ra một cái gì nó rối hơn. Rồi mình thử áp dụng cái phân số này thử coi. Mình sẽ có là 2/3 nè. Bên đây cũng vậy là 3/5 nha. C chia B, C chia cho B tức là nhiêu? 3 chia cho 3. Rồi mình kiểm tra mẫu giống nhau, tử lớn hơn cho nên nó lớn hơn, tử giống nhau, mẫu nhỏ hơn cho nên nó lớn hơn. Vậy các bạn thấy sao đây? Đó là rối thêm. Như vậy muốn áp dụng cái cách mà dùng phân số trung gian á, này á, thì các bạn phải làm sao? Điều kiện đó là hiệu của tử và hiệu của mẫu nó phải trái giống nhau ha. Đó là cái, còn nếu mà nó cùng dấu thì mình càng làm nó càng rối thêm nha.